Nông giận giống như một ngọn lửa dữ dội. Ngọn lửa ấy không chỉ thiêu đốt chính ta mà còn lan rộng, làm tổn thương những người xung quanh, đặc biệt là những người ta yêu thương nhất. Một lời nói trong lúc giận dữ có thể trở thành vết thương sâu sắc trong tâm hồn người khác. Một hành động bốc đồng có thể để lại hậu quả cả đời. Vậy có đáng không? Đức Phật dạy, một niệm sân hận khởi lên, 100.000 cửa nghiệp chướng mở ra. Khi ta giận, tâm ta trở nên xao động như nước sôi, mất đi sự sáng suốt, mất đi lòng từ bi. Mọi lời nói, mọi hành động lúc ấy đều gieo mầm nghiệp xấu. Nhưng cơn giận có thực sự là một phần của ta không? Hay nó chỉ là một cơn gió thoảng qua trên bầu trời tâm thức? Giận dữ không phải bản chất thật của ta. Nó đến rồi đi. Nhưng nếu ta bám chấp vào nó sẽ trở thành xiềng xích trói buộc tâm hồn, khiến ta đắm chìm trong khổ đau. Vậy làm sao để kiểm soát cơn giận? Đức Phật đã dạy nhiều phương pháp giúp ta chuyển hóa sân hận thành từ bi, giữ vững tâm bình an, giữ vong bảo cuộc đời. 1. Nhìn thấu vô thường. Đừng đánh mất bình an vì cơn giận. Gió thổi qua, lá vàng lìa cành, sóng vỗ bờ rồi tan biến trong lòng đại dương. Cơn giận cũng vậy, đến rồi đi, sinh rồi diệt, như một đám mây thoáng qua bầu trời. Mọi sự trên đời đều vô thường, không có gì tồn tại mãi mãi. Ngay cả thân này cũng là giả tạm, huống chi những cảm xúc thoáng qua như giận dữ. Nhưng con người thường bám chấp, giữ mãi những điều đã qua, tự thổi bùng ngọn lửa sân hận trong lòng, để rồi chính mình là người đau khổ nhất. Đức Phật dạy, sắc tức thì không, không tức thì sắc. Những gì ta thấy, nghe, cảm nhận, tất cả đều là duyên hợp tạm thời, đến rồi đi. Khi ai đó nói lời khiến ta tổn thương, nếu ta không ôm giữ, nó sẽ trôi qua như mây trời. Nhưng nếu ta cứ nhắc đi nhắc lại, ta đang tự nhấn chìm mình trong đau khổ. Hãy tự hỏi, cơn giận ấy có đáng để ta đánh mất sự bình an không? Cuối cùng, mọi thứ rồi cũng sẽ phải buông. Nếu đã biết rằng ta sẽ phải buông, thì tại sao không buông ngay từ bây giờ? Buông không phải là yếu đuối, buông là tự do. Buông không phải là trốn tránh, buông là thấu hiểu bản chất của sự việc. Buông không phải là cam chịu, buông là bảo vệ sự bình yên trong tâm hồn. Hãy để lòng nhẹ như gió thoảng, hãy để tâm tĩnh như mặt hồ thu. Khi ta không còn chấp vào cơn giận, nó sẽ tự nhiên tan biến. Khi ta không còn bám vào quá khứ, hiện tại sẽ trở nên an lành. 2. Tùy duyên. Giữ tâm nhẹ nhàng giữa cuộc thường. Người đến, người đi, sự việc xảy ra rồi qua đi, tất cả đều do duyên. Có những thứ thuộc về ta trong một giai đoạn nào đó, rồi khi duyên hết, nó sẽ rời đi. Không có gì là mãi mãi, cũng không có gì thực sự là của ta. Khi hiểu được điều này, ta sẽ không còn giận hờn, không còn trách móc hay đau khổ vì những điều đã qua. Hãy sống như dòng sông, đón nhận mọi con sóng đến, nhưng không giữ lại bất cứ con sóng nào. Hãy an nhiên như bầu trời, để những đám mây trôi qua, nhưng không bám vào bất kỳ đám mây nào. Và hãy nhớ, tâm an, vạn sự an. 3. Thực hành. Chánh niệm. Giữ tâm, không bị cuốn theo cơn giận.
Khi cơn giận nổi lên, tâm ta như ngọn gió lốc cuốn ta đi trong mù mịt. Ta phản ứng vội vàng, lời nói sắc bén như dao, hành động thiếu suy nghĩ, để rồi hối hận muộn màng. Chánh niệm chính là ngọn đèn soi sáng giữa màn đêm đó. Chánh niệm giúp ta dừng lại, nhìn rõ cơn giận như một đợt sóng trên mặt hồ. Khi ta không phản ứng vội vã, sóng sẽ tự lặng. Khi ta không chạy theo giận dữ sẽ tự tan biến. Đức Phật dạy, hãy làm chủ tâm mình, đừng để tâm mình làm chủ mình. Tâm giống như một con ngựa bất kham, nếu không điều phục, nó sẽ kéo ta đi vô định. Nếu không giữ dây cương, nó sẽ lao vào vực thẳm. Nhưng nếu ta biết dừng lại, biết quan sát, biết buông bỏ, thì con ngựa ấy sẽ trở nên thuần phục. Tâm ta sẽ trở nên an nhiên. Khi cơn giận khởi lên, hãy dừng lại. Hãy hít một hơi thật sâu, thở ra thật chậm. Hãy lắng nghe nhịp tim của mình. Hãy cảm nhận hơi thở đi vào, đi ra như những con sóng vỗ nhẹ vào bờ cát. Chỉ cần giữ chánh niệm, không vội phản ứng, không để cơn giận lôi kéo, ta sẽ thấy nó dần lắng xuống. Giống như sương sớm dưới ánh mặt trời, cơn giận cũng sẽ tự tan biến khi ta nhìn nó bằng sự tỉnh thức. Một người không có chánh niệm sẽ dễ dàng bị cuốn theo sân hận, nhưng một người có chánh niệm sẽ luôn giữ được sự an lạc trong tâm hồn. Có ai đó xúc phạm ta, không sao, lời nói như gió thoảng, nếu ta không giữ, nó sẽ bay đi. Có ai đó làm tổn thương ta, không sao, nỗi đau rồi cũng qua, như vết thương theo thời gian sẽ lành. Có điều gì không theo ý ta, không sao, đời vốn vô thường, đâu có gì mãi mãi như ta mong muốn. Khi ta giữ được chánh niệm, mọi thứ trở nên nhẹ nhàng. Khi không bị cuốn theo cảm xúc, tâm ta an nhiên. Cuộc sống vốn đầy những điều trái ý, nhưng nếu biết dừng lại, quan sát và thở trong chánh niệm, thì không gì có thể khuấy động lòng ta. Hãy luôn nhớ rằng, cơn giận đến, hãy nhìn nó như mây trôi, đến rồi đi. Lời nói cay nghiệt, hãy nghe nó như gió thoảng, rồi tan biến. Giữ được chánh niệm là giữ được chính mình. 4. Học cách ai am lặng, giữ lại sự bình yên. Khi cơn giận trào dâng, lời nói thường trở thành mũi dao sắc bén, thốt ra những lời tổn thương mà không kịp suy nghĩ. Ta trút hết bực tức vào người khác, nhưng khi cơn giận qua đi, điều còn lại chỉ là sự hối hận. Lời đã nói ra như mũi tên đã rời cung, dù có muốn thu lại cũng không thể. Một câu nói vô tình có thể làm rạn nứt một mối quan hệ. Một lời cay nghiệt có thể khiến trái tim người khác mang vết thương suốt đời. Vì vậy, khi giận, hãy ai am lặng. Một phút ai am lặng có thể cứu vãn một mối quan hệ. Một phút ai am lặng có thể giúp ta tránh được những sai lầm không thể sửa chữa. Đức Phật dạy, người khéo nói lời dịu dàng, ái ngữ, dù ít cũng đủ nuôi dưỡng lòng từ. Lời nói có thể là mật ngọt, làm dịu mát lòng người, nhưng cũng có thể là ngọn lửa thiêu rụi tất cả. Vì thế, hãy nói khi cần nói, và ai am lặng khi cần ai am lặng. Có người hỏi, tại sao phải ai am lặng khi ta đúng, nhưng đúng sai đôi khi không quan trọng bằng bình yên. Một cuộc tranh cãi có thể kéo dài vô tận, nhưng nếu một người biết lặng yên, sóng gió sẽ tự nhiên lắng xuống. Im lặng
không phải là yếu đuối. Im lặng là cách để giữ lại sự bình yên cho chính mình và cho người khác. Khi ta ai am lặng, ta cho bản thân một khoảng trống để suy nghĩ. Khi ta lặng, ta cho người khác một cơ hội để bình tĩnh lại. Có những lúc lời nói không cần thiết, một ánh mắt từ bi, một nụ cười nhẹ nhàng, một sự ai am lặng đúng lúc cũng có thể hóa giải bao nhiêu hiểu lầm. Hãy tập nói những lời như nước mát để khi người nghe cảm thấy nhẹ nhàng. Hãy tập nói những lời từ bi để khi người nghe cảm nhận được sự bao dung. Hãy tập ai am lặng để khi cần, lời nói của ta có giá trị hơn. Người hiểu được sức mạnh của lời nói sẽ không vội vàng thốt ra trong lúc giận dữ. Người biết cách ai am lặng sẽ giữ được lòng từ bi giữa cuộc đời đầy sóng gió. Khi giận, hãy ai am lặng để không làm tổn thương người khác. Khi buồn, hãy ai am lặng để lắng nghe lòng mình. Khi hiểu, hãy nói những lời từ bi để nuôi dưỡng yêu thương. Bởi lời nói có thể chữa lành, nhưng cũng có thể hủy hoại. Và khi tâm an, lời nói sẽ tự nhiên hiền hòa. 5. Biết tha thứ và bao dung. Giải thoát chính mình. Có những người dành cả đời để ôm lấy oán hận như thể nó là một báu vật. Nhưng họ không biết rằng oán hận không bao giờ làm tổn thương kẻ khác, mà chỉ khiến chính mình khổ đau. Giận hờn là tự giam mình trong ngục tối. Khi ta giận ai đó, ta không thể ngủ ngon, không thể cười thoải mái. Lòng ta luôn trĩu nặng, tâm ta luôn dậy sóng. Nhưng người kia có khổ như ta không? Hay chỉ có ta là người tự giam mình trong bức tường của hận thù? Đức Phật dạy buông bỏ là một loại trí tuệ. Tha thứ là một loại từ bi. Buông bỏ không phải là thua cuộc. Tha thứ không phải là chấp nhận điều sai, mà đó là cách ta giải thoát chính mình khỏi những xiềng xích của hận thù. Có người nói, tôi sẽ tha thứ khi người kia xin lỗi, nhưng nếu họ không bao giờ xin lỗi thì sao? Ta sẽ ôm hận mãi đến cuối đời sao? Nếu ta biết buông, ta sẽ không cần ai phải xin lỗi. Nếu ta biết tha thứ, ta sẽ không cần phải chờ đợi một lời giải thích. Không phải vì người kia xứng đáng với sự tha thứ, mà vì ta xứng đáng với sự bình yên. Một khi ta còn giữ hận thù, ta vẫn còn bị ràng buộc bởi quá khứ. Nhưng một khi ta buông xuống, lòng ta sẽ nhẹ như cánh chim giữa bầu trời rộng lớn. Tha thứ là khi tâm mình đầy từ bi. Khi ta tha thứ cho người khác, không chỉ họ được giải thoát, mà chính ta cũng được tự do. Tha thứ không làm thay đổi quá khứ, nhưng nó làm thay đổi cách ta nhìn về quá khứ. Người từng làm ta đau có thể cũng đang đau khổ. Người từng khiến ta tổn thương có thể cũng chỉ là nạn nhân của chính cuộc đời họ. Nếu ta hiểu được điều đó, ta sẽ không còn giận họ nữa, mà chỉ cảm thấy thương. Tha thứ không làm cho vết thương biến mất ngay lập tức, nhưng nó giúp vết thương lành lại. Tha thứ không thay đổi người khác, nhưng nó làm cho chính ta trở nên an nhiên hơn. Tha thứ không phải là lãng quên, mà là nhớ lại, nhưng không còn đau lòng nữa. Tâm an khi biết buông bỏ. Khi còn giận, hãy tự hỏi, cơn giận này có đáng để ta đánh đổi sự bình yên không? Người kia có thực sự làm ta khổ, hay chính ta đang tự làm mình khổ? Nếu ngày mai ta không còn trên cõi đời này, cơn giận này có còn quan trọng không? Khi ta nhìn thấu những điều ấy, ta sẽ thấy rằng không có gì đáng để giận lâu, không có ai đáng để hận mãi. Hãy buông đi để tâm được nhẹ, hãy tha thứ để lòng được an. Và khi tâm an, mọi thứ xung quanh cũng sẽ trở nên bình yên. 6. Nhẫn nhịn, hóa giải sân hận, giữ tâm an nhiên. Khi tâm đủ lớn,
sóng gió hóa bình yên. Có người mắng ta, ta giận. Có người xem thường ta, ta oán trách. Nhưng nếu ta cứ để lòng mình dao động theo những điều ấy, ta sẽ chỉ tự chuốc khổ vào thân. Nhẫn nhịn không có nghĩa là nhu nhược. Nhẫn nhịn là sức mạnh nội tâm, là sự bình thản của người hiểu rõ bản chất của cuộc đời. Nhẫn một chút, sóng gió sẽ qua. Nhường một bước, trời đất sẽ rộng mở. Nhẫn nhịn giúp ta giữ được sự bình yên trong tâm hồn. Và khi tâm an, vạn sự an. 7. Tập buông bỏ cái tôi. Khi không còn chấp, tâm tự nhiên an. Cái tôi giống như một bức tường vô hình, ngăn cách ta với thế giới. Khi bức tường ấy quá cao, ta dễ tổn thương, dễ giận hờn, dễ xem mình là trung tâm của mọi chuyện. Nhưng nếu ta biết buông bỏ, bức tường ấy sẽ dần tan biến, để tâm ta rộng mở, nhẹ nhàng như bầu trời bao la. Cơn giận phần lớn không đến từ bên ngoài, mà đến từ việc cái tôi bị tổn thương. Khi ai đó nói lời khó nghe, ta giận vì ta cho rằng ta xứng đáng được tôn trọng. Khi ai đó làm trái ý ta bực tức vì ta muốn mọi thứ phải theo ý mình. Nhưng nếu ta không còn bám vào cái tôi, thì dù có ai nói gì, làm gì, ta cũng không bị dao động. Đức Phật dạy, cái tôi càng lớn, khổ đau càng nhiều. Cái tôi chính là nguồn gốc của phiền não. Khi ta cho mình là quan trọng, ta dễ thấy người khác sai. Khi ta cho mình là đúng, ta khó chấp nhận những ý kiến trái chiều. Khi ta chấp vào cái tôi, mọi lời nói, mọi hành động của người khác đều có thể làm ta tổn thương. Nhưng thử nghĩ xem, có điều gì trên đời này thực sự thuộc về ta không? Thân này còn là giả tạm, huống hồ là danh dự, địa vị, sự khen chê. Nếu không có gì là vĩnh viễn, thì ta chấp vào cái tôi để làm gì? Hãy giữ tâm như nước, không dính mắc, không vướng bận. Nước không bao giờ tranh giành hình dáng. Khi đổ vào chén, nước thành chén. Khi đổ vào bình, nước thành bình. Khi gặp đá, nước lặng lẽ chảy qua. Nếu tâm ta cũng như nước, ta sẽ không còn bị trói buộc bởi cái tôi. Khi ai đó khen ta không quá vui. Khi ai đó chê ta không buồn khổ. Khi chuyện đời thuận lợi, ta không kiêu ngạo. Khi gặp khó khăn, ta không phiền não. Nhìn lại xem, có phải mọi cơn giận, mọi tổn thương đều đến từ việc ta chấp vào một điều gì đó? Nếu ta không còn chấp, thì không ai có thể làm ta tổn thương. Buông bỏ cái tôi, đón nhận sự bình an. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ giá trị của mình, mà là hiểu rằng không cần ai cũng phải công nhận ta, không cần mọi thứ phải theo ý ta, không cần tranh giành hơn thua với đời. Khi ta không còn đặt mình làm trung tâm của mọi chuyện, tâm ta sẽ rộng lớn hơn, lòng ta sẽ nhẹ nhàng hơn. Hãy cứ như nước, linh hoạt, mềm mại, không bám víu, không vướng bận. Và khi cái tôi tan biến, bình an sẽ tự nhiên xuất hiện. 8. Thực hành lòng từ bi. Khi trái tim mở ra, sân hận tự tan biến. Khi ai đó làm tổn thương ta có hai lựa chọn: hoặc nuôi dưỡng cơn giận, hoặc hóa giải nó bằng lòng từ bi. Nếu ta chọn giận dữ, ta sẽ chỉ càng thêm khổ đau. Nhưng nếu ta biết thương yêu, biết bao dung, ta sẽ tìm thấy sự bình an trong chính mình. Đức Phật dạy, lòng từ là suối nguồn của hạnh phúc, là liều thuốc chữa lành mọi vết thương. Lòng từ không chỉ giúp người khác, mà trước hết là giúp chính ta. Khi ta giận, ta là người đau khổ. Khi ta oán hận, tâm ta bị trói buộc. Nhưng khi ta biết tha thứ, biết thương yêu, ta giải thoát chính mình khỏi những gánh nặng của sân hận. Thương người để tâm được nhẹ nhàng, thay vì hỏi tại sao họ lại đối xử với ta như vậy. Hãy tự hỏi họ đã trải qua những gì để trở nên như thế. Một người nói lời cay nghiệt, có thể trong lòng họ đang đầy những vết thương. Một người làm tổn thương ta, có thể chính họ cũng chưa từng được yêu thương đủ đầy. Khi ta nhìn người khác bằng sự thấu hiểu, ta sẽ không còn giận họ nữa, mà chỉ thấy thương. Giống như một bông hoa héo úa, không cần bị trừng phạt, mà chỉ cần thêm nước mát. Một người đầy giận dữ, không cần bị trách móc,
mà chỉ cần một chút từ bi để xoa dịu tâm hồn họ. Lòng từ bi hóa giải mọi sân hận. Hận thù không thể dập tắt bằng hận thù. Chỉ có tình thương mới có thể hóa giải những tổn thương. Nếu ai đó nói lời làm ta đau lòng, hãy lặng lẽ mỉm cười và để nó trôi qua. Nếu ai đó làm điều không tốt với ta, hãy nhớ rằng họ cũng đang đấu tranh với chính nỗi khổ của mình. Nếu ta có thể mở lòng, ta sẽ thấy rằng không ai thực sự là kẻ thù. Chỉ là những người đang đi qua cuộc đời ta với những bài học cần học. Yêu thương để giải thoát chính mình. Lòng từ bi không có nghĩa là yếu đuối. Bao dung không có nghĩa là để người khác làm tổn thương ta mãi. Nhưng nếu ta ôn giận, ta là người đau khổ. Nếu ta biết thương, ta là người được giải thoát trước tiên. Khi ta mở lòng, sân hận sẽ tự nhiên tan biến. Khi ta biết thương yêu, cuộc đời sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn. Hãy nhớ rằng không ai tắm 2 lần trên cùng một dòng sông. Khi ta thay đổi cách nhìn, thế giới cũng sẽ đổi thay. Và khi ta biết thực hành lòng từ bi, tâm ta sẽ an, đời ta sẽ an. 9. Quán chiếu nhân quả. Hãy gieo hạt giống thiện. Đừng nuôi dưỡng hạt giống sân. Mỗi suy nghĩ, mỗi lời nói, mỗi hành động của ta đều là một hạt giống gieo vào mảnh đất tâm thức. Nếu ta gieo hạt giống giận dữ, sân hận, thù oán, thì một ngày nào đó ta sẽ gặp về đau khổ. Nhưng nếu ta gieo hạt giống yêu thương, từ bi, bao dung, thì cuộc đời ta sẽ nở hoa an lạc. Đức Phật dạy, hãy gieo hạt giống thiện, đừng nuôi dưỡng hạt giống sân. Một người thường xuyên nóng giận không thể có một tâm hồn bình yên. Một người luôn mang theo oán hận không thể có một cuộc đời hạnh phúc. Nhân quả không bao giờ sai lệch. Nếu ta dùng lời cay nghiệt, ta sẽ nhận lại những tổn thương. Nếu ta làm người khác khổ, ta sẽ phải nếm trải khổ đau. Nếu ta sống với tâm giận dữ, cuộc đời ta sẽ đầy rẫy những chuyện trái ý. Nhưng nếu ta biết chuyển hóa, nếu ta bắt đầu gieo hạt giống thiện lành, thì quả ngọt sẽ đến với ta. Nếu ta nói lời từ bi, ta sẽ nhận lại những an vui. Nếu ta biết tha thứ, ta sẽ được giải thoát khỏi chính gánh nặng của mình. Buông bỏ để bình yên, nuôi dưỡng từ bi để an lạc. Nếu ta sống với lòng yêu thương, cuộc đời sẽ bao bọc ta bằng những điều tốt đẹp. Không ai có thể thay đổi quá khứ, nhưng ta hoàn toàn có thể quyết định tương lai bằng những gì ta gieo trồng ngay từ hôm nay. Mọi hạt giống đều cần thời gian để nảy mầm. Cây đắng không thể cho quả ngọt, nhưng nếu hôm nay ta bắt đầu gieo những hạt giống thiện lành, một ngày kia hoa thơm sẽ tự nở. Vì vậy, hãy quán chiếu xem ta đang nuôi dưỡng điều gì trong tâm. Yêu thương hay sân hận, bao dung hay oán trách. Nếu ngày mai ta không còn trên cõi đời này, ta muốn mang theo một trái tim nặng nề hay một tâm hồn thánh thản? Mọi chuyện trong đời đều có nhân duyên của nó. Nếu muốn một đời an vui, hãy bắt đầu bằng cách buông bỏ sân hận, nuôi dưỡng từ bi. Vì cuối cùng, cuộc đời ta chính là kết quả của những gì ta đã gieo trồng. Buông bỏ cơn giận, giữ lại bình yên. Giận dữ không phải là bản chất thật của ta. Nó chỉ như một đám mây thoáng qua bầu trời tâm, một cơn gió đến rồi đi. Nhưng nếu ta không nhận diện và kiểm soát nó, cơn giận có thể trở thành cơn bão, cuốn ta vào vòng xoáy của khổ đau. Giận dữ là một phản ứng nhất thời, nhưng nếu ta không biết buông bỏ, nó sẽ trở thành gánh nặng kéo dài. Một lời nói trong lúc tức giận có thể khắc sâu trong tâm người khác như vết dao, không bao giờ lành. Một hành động bộc phát có thể để lại hậu quả suốt đời. Nhưng nếu ta biết nhìn sâu vào cơn giận, hiểu rõ bản chất vô thường của nó, ta sẽ không còn bị nó chi phối. Hãy thử quan sát khi giận, hơi thở trở nên gấp gáp, tim đập nhanh, tâm trí rối bời. Khi buông giận, hơi thở nhẹ nhàng, tâm an nhiên, lòng tràn đầy thanh thản. Chỉ cần dừng lại một chút, hít một hơi thật sâu, ta sẽ nhận ra rằng không có gì đáng để đánh mất sự bình yên của chính mình. Tâm an thì vạn sự an. Nếu có thể bỏ qua, hãy bỏ qua. Nếu có thể bao dung, hãy bao dung. Nếu có thể tha thứ, hãy tha thứ. Không phải vì người khác xứng đáng, mà vì chính ta xứng đáng.
với một cuộc đời bình yên hơn. Khi giữ được tâm an, thế giới quanh ta cũng trở nên nhẹ nhàng hơn. Khi không còn bị cảm xúc dẫn dắt, mỗi ngày đều là một ngày an vui. Cuộc sống không phải lúc nào cũng thuận theo ý ta. Nhưng nếu ta biết tùy duyên, biết chấp nhận, biết nhìn mọi việc bằng con mắt từ bi và trí tuệ, thì chẳng có gì có thể làm ta dao động, giữ tâm như nước, không dính mắc, không vướng bận, sống đời như gió, tự do, nhẹ nhàng, không chấp trước, thương như nắng, lan tỏa ấm áp, không mong cầu đáp lại. Cuối cùng, điều quan trọng không phải là ai đúng ai sai, mà là ai giữ được sự bình yên trong lòng. Hãy buông bỏ để nhẹ nhàng. Hãy tha thứ để an lạc. Hãy yêu thương để cuộc sống tràn đầy ý nghĩa. Vì tâm an, vạn sự an. Tâm tĩnh, đời bình yên, lòng lặng. Đời an nhiên, giữ tâm sáng. Đời tự khắc